Vice Director, Department of Tourism. Mr. Lê Hoàng Phúc, Vice Director, Investment Promotion Agencies. Mr. Phan Bảo Lộc, Executive Leader of Đà Nẵng Transport Company. Ông Nguyễn Văn Trừ, Phó Giám đốc Sở Công Thương. Mr. Nguyễn Văn Trừ, Vice Director, Department of Industry and Trade. Ông Đinh Quang Cường, Phó Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng. Mr. Đinh Quang Cường, Deputy Head of Đà Nẵng People's Committee Office. Ông Đặng Quang Vinh, Phó Giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường thành phố. Mr. Đặng Quang Vinh, Vice Director, Department of Natural Resources and Environment. Ông Đặng Nam Sơn, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải thành phố. Mr. Đặng Nam Sơn, Vice Director, Department of Transportation. Và tôi là Lê Thị Thu Hạnh, Phó Giám đốc Sở Ngoại vụ thành phố. And Ms. Lê Thị Thu Hạnh, Vice Director, Department of Foreign Affairs. Xin mời đại diện đoàn giới thiệu. Tôi sẽ yêu cầu cô Teresa Hoan sẽ giới thiệu những thành phần bên nhóm của tôi. Đầu tiên tôi xin giới thiệu thị trưởng Central của thành phố Auckland. To introduce next, Mr. David Duong, CEO of California Waste Solutions, Vietnam Waste Solutions, and NAPA. Tiếp đến là ông David Duong, tổng giám đốc của công ty xử lý rác thải bên Auckland, California và thành phố Hồ Chí Minh, Việt Nam. Next, we have Mr. Alan Warren, former Vice Mayor of Sacramento and CEO of New Face Development. Kế đến là ông Alan Warren, cựu phó thị trưởng của thành phố Sacramento và hiện là chủ tịch của chương trình về vấn đề phát triển bất động sản. Next, we have Mr. Danny Wong, Executive Director of Oakland Sport. Kế đến là ông Danny Wong, là giám đốc của cảng Portland. We have Mr. Brian Azevedo, Vice Mayor of San Leandro. Ông Brian hiện là phó thị trưởng của thành phố San Leandro, California. We have Ms. Lena Tan, Alameda County Supervisor. Và Lena Tan hiện giờ là người giám thị của địa hạt Alameda. We have Mr. Victor Duong, Vice Chairman of FAPA, as well as the EVP of California Waste Solutions. Ông Victor Duong hiện là phó tổng giám đốc của công ty xử lý rác thải bên California và là chủ tịch của Hội Doanh nhân người Mỹ và Việt. We have Dr. Stuart Chan, former Alameda Council member. Đây là bác sĩ Chan, là cựu thành viên của ban cố vấn cho thành phố Alameda. We have Mr. Michael Cabruno, Oakland Sport Commissioner. Ông Michael là người giám đốc viên của cảng Auckland. We have Mr. Brian Brandes, Oakland Sport Maritime Director. Ông Brian là giám đốc của vấn đề đường biển. We have Mr. Eric Larson, Senior Vice President of Umpqua Bank. Ông Eric Larson hiện là phó tổng giám đốc của ngân hàng Umpqua Bank. We have Mr. Ken Maxey, Chairman of Oakland's Metropolitan Chamber. Ông Maxey hiện là chủ tịch của hội thương mại của thành phố Auckland. We have Ms. Hat March, CEO of Signal Health Group. Và ông Max hiện là tổng giám đốc của cái công ty về vấn đề sức khỏe. We have Mr. John Curtis, CEO of Bank of the Orient. Ông John Curtis hiện là tổng giám đốc của ngân hàng Đông Á. We have Ms. Christina Duong, CFO of California Waste Solutions and board members of VAPA. Và Christina Duong là tổng giám đốc về tài chính của công ty xử lý rác ở California. We have Jennifer Zhou, Bay Area Council Director, China Program. Và Jennifer hiện là thành viên của ban tư vấn của vùng Vịnh. Thank you for your hospitality. Xin cảm ơn. Thưa bà Central, thị trưởng thành phố Portland của bang California, như các quý vị trong tổ công tác của ngài thị trưởng. Ms. Sang Thao, Auckland Mayor and all the California delegates. Lời đầu tiên, thay mặt lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, chúng tôi xin nhiệt liệt chào mừng và chúc sức khỏe
ngài thị trưởng cũng như tất cả quý vị trong đội công tác. So first of all, on behalf of Da Nang City leader, we would like to warmly welcome all of you here to Da Nang City and wish for your best wishes. Chúng tôi rất là vui được đón tiếp ngài thị trưởng và các vị trong đoàn công tác đi thăm và làm việc với chúng tôi trong các mối quan hệ hợp tác từ năm 2005 đến nay. And we are very honored and happy to receive the California and Oakland delegation coming to visit Da Nang City within the picture that we initiate and start our relationship since 2005. Chúng tôi xin được trao đổi một số các thông tin về thành phố và cũng đánh giá lại cái kết quả hợp tác của chúng ta trong 18 năm qua. So we would like to provide the overview information about Da Nang City, as well as some maybe achievements, some review about two city development relationship within 18 years. Thứ nhất là về thành phố Đà Nẵng. Thì thành phố Đà Nẵng là một cái thành phố ở khu vực miền Trung của Việt Nam, có diện tích tự nhiên 1.200 km² và dân số khoảng 1,3. With the population is 1.3 million people. Thành phố Đà Nẵng thì được Trung ương xác định là trung tâm kinh tế, văn hóa, xã hội, quốc phòng an ninh của khu vực miền Trung và Tây Nguyên của Việt Nam. And Da Nang City is identified by the central government of Vietnam to become the social, economic and security cultural hub for the center of Vietnam. Thời gian qua thì thành phố cũng đầu tư về hạ tầng kỹ thuật, hạ tầng giao thông. Hiện nay thì thành phố thì có các cái hình thức giao thông như là có hàng không, có đường sắt, có đường bộ và có đường thủy. And we also invest to develop a comprehensive technical infrastructure and the transportation infrastructure. At the moment, we got the airway, the railway, the waterway, and also the national way. Chúng tôi đầu tư cái hệ thống về hạ tầng kỹ thuật, hạ tầng giao thông, hạ tầng xã hội tương đối đồng bộ. So we invest the social, the infrastructure, the technical, and also transportation infrastructure quite comprehensively. Có thể nói đó là chúng tôi có cái hệ thống về các cái trường đại học đảm bảo được đào tạo nguồn nhân lực cho khu vực miền Trung Tây Nguyên và thành phố Đà Nẵng, có cái hệ thống về y tế đảm bảo chăm sóc sức khỏe cho nhân dân, không những là thành phố mà các cái tỉnh thành khu vực. And we also have the quite developed educational system. We got the university that provide the high qualities and adequate human resources for not only Da Nang City but also for the central region and highland of Vietnam, and also for the healthcare services. We can provide a high quality services to serving for not only Da Nang citizens but also for the people for the surrounding provinces. Chúng tôi sở hữu một cái bờ biển đẹp nhất, một trong bờ biển 6 bờ biển đẹp nhất trên hành tinh, nằm trong khu vực của các di sản văn hóa thế giới. And we also own one of the top, the most beautiful beaches of the world, and we belong in the heritage culture area. Chính vì thế mà lĩnh vực du lịch dịch vụ thì được chúng tôi xác định là một trong những ngành kinh tế mũi nhọn của thành phố. So that's the reason why we identify tourism and services is one of the key sector of Da Nang City. Và cái tăng trưởng và cái tham gia vào cái tăng trưởng GDP của thành phố thì cái lĩnh vực du lịch dịch vụ chiếm khoảng 60%. And tourist and services sector take an account of more than 60% for the GDP structure of Da Nang City. Và quan tâm đến xây dựng thành phố thông minh, đổi mới khởi nghiệp sáng tạo, và đặc biệt là chúng tôi đang tập trung xây dựng cái khu công nghệ cao và các khu công nghiệp cảng biển để mà phát triển. And we also focus to develop Da Nang City to become a smart city and innovation hub. That's the reason why we pay a lot of attention to develop the high tech park and also IT park in Da Nang. Thì thành phố Đà Nẵng này được du khách cũng như là người dân trong nước đánh giá là một trong những cái thành phố đáng sống, là cái điểm đến
của khách du lịch, và chúng tôi rất là quan tâm đến công tác an sinh xã hội và đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn. And Da Nang City. So that is the overview picture about Da Nang City. And next we would like to come to review the development relation between Da Nang and Auckland. Thứ nhất là về quan hệ hợp tác, thì trên cơ sở quan hệ hợp tác ngoại giao giữa Việt Nam và Mỹ, thì thành phố Đà Nẵng đặt quan hệ với 3 địa phương của Mỹ, gồm có thành phố Auckland của California của chúng ta, thứ hai là thành phố Pittsburgh, thứ ba là thành phố Houghton của Texas. So within the giữa thành phố Đà Nẵng và thành phố Auckland, chúng ta ký cái biên bản ghi nhớ hợp tác vào năm 2005. And Da Nang and Auckland already signed an MOU to establish the official relationship since 2005. Và trong suốt 18 năm qua thì thành phố cũng đã cử nhiều đoàn công tác của lãnh đạo cấp cao, bí thư, chủ tịch, phó bí thư thường trực đi đến thăm, làm việc và xúc tiến đầu tư tại một số địa phương của mình. And with activities. Đồng thời thì chúng tôi cũng đón tiếp nhiều cái đoàn ngoại giao, doanh nghiệp và chính quyền của một số địa phương của Mỹ đến thăm, làm việc và nghiên cứu đầu tư tại thành phố. Đặc biệt là năm 2017 thì Tổng thống Donald Trump cũng đã đến thành phố Đà Nẵng chúng tôi dự hội nghị APEC. And we also received a lot of diplomatic, enterprise delegation, government delegation visit Da Nang City. And especially we would like to share that in 2017, the former President Mr. Donald Trump also visited Da Nang and participate the APEC Leader Week. Thứ hai là về các cái hợp tác để mà phát triển thì chúng tôi thấy rằng là các cái dự án ODA, dự án Việt ngon thì được các bạn quan tâm đầu tư đến chúng tôi là rất có hiệu quả. Thứ hai là hiện nay trên địa bàn thành phố có 85 cái doanh nghiệp đang đầu tư vào thành phố chúng tôi, 85 dự án doanh nghiệp và chiếm cái tổng vốn được khoảng là trên gần 800 triệu USD, chiếm khoảng 20% cái tổng vốn FDI của thành phố. And we also received a very effective project carried out in Da Nang City. And furthermore, we would like to inform you that here in Da Nang we have about 85 FDI projects from US. It takes about more than 800 million US dollar and take an account of 20% of FDI capital in Da Nang City. Nhiều cái doanh nghiệp của chúng tôi thì cũng có xuất hàng qua Mỹ, và ngược lại chúng tôi cũng nhập hàng của Mỹ về thành phố chúng tôi, và các cái doanh nghiệp của Mỹ mà kinh doanh hoạt động tại thành phố Đà Nẵng chúng tôi thì rất hiệu quả, và cái sự hợp tác giữa chính quyền với lại cộng đồng doanh nghiệp của Mỹ ở đây thì cũng như các cái đơn vị, những cái dự án thì tôi đánh giá rất là hiệu quả. And we also have a very good relationship in export and import sectors. Quốc phòng, an ninh thì hàng năm thì chúng tôi đều đón các tàu quân sự của Mỹ đến thăm thành phố Đà Nẵng chúng tôi, cập bến cảng Tiên Sa, và trong những lần cập bến đó thì giữa thành phố và các cái thương thủ đoàn cũng có những cái sự giao lưu để tìm hiểu thêm. And in the social security sector, every year we receive a lot of naval fleet from US visit Da Nang City, and every time nguồn kinh phí lớn để mà thực hiện cái dự án là xử lý ô nhiễm môi trường tại sân bay Đà Nẵng. And the US government also supporting us and provide a quite large amount of budget to help us to solve the environmental problem in Da Nang Airport. Lần thứ tư đó là lĩnh vực về văn hóa và giáo dục, thì có nhiều dự án như là các bạn đã hỗ trợ chúng tôi trong vấn đề tại cái của Viện Tràm. Thứ hai là hỗ trợ các cái dự án về học bổng cho học sinh sinh viên, cho phụ nữ nghèo đơn thân, cũng như là hỗ trợ các cái học bổng cho các học sinh trong suốt cái thời gian vừa qua.
Đây là chúng tôi mới nói một số thôi, còn rất nhiều cái dự án mà rất có hiệu quả. And third is some information. Nhân buổi thăm và làm việc của ngài thị trưởng đối với thành phố Đà Nẵng chúng tôi vào chiều hôm nay, thì đây cũng là dịp để chúng ta thắt chặt thêm cái tình hữu nghị giữa hai địa phương. Đồng thời chúng ta cũng có cơ hội để nhìn nhận lại, đánh giá lại suốt 18 năm qua thì cái sự hợp tác của chúng ta nó như thế nào, để mà chúng ta bàn một số cái cơ hội hợp tác trong tương lai. So this meeting this afternoon is opportunity for Da Nang and Auckland to strengthen our relationship, and also it is an opportunity for the two cities to review, to evaluate, and so that we can discuss what we can do for the further development cooperations. Kế thừa những cái kết quả hợp tác trong thời gian vừa qua trên cái nền tảng mà quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Mỹ được nâng cao và được chính phủ hai nước rất là quan tâm và thúc đẩy, thì trên cơ sở đó thì tôi nghĩ rằng là cơ hội hợp tác giữa thành phố Đà Nẵng và Auckland cũng phải được đẩy mạnh hơn nữa. Yeah. So it can be said that we. Thứ nhất là hôm nay ngài thị trưởng ở đây cùng với lại rất nhiều cái doanh nghiệp hàng đầu của bang PhoBolsaTV, thì chúng tôi giới thiệu là chúng tôi hiện nay là đang tập trung vào cái lĩnh vực là công nghệ thông tin, lĩnh vực chuyển đổi số, lĩnh vực khởi nghiệp đổi mới sáng tạo, lĩnh vực công nghiệp công nghệ cao, cảng biển, hàng không. Thì đây là một trong những cái lĩnh vực mà tôi được biết là thế mạnh của bang mình, nên rất mong ngài thị trưởng và các cái ngài trong đoàn công tác nghiên cứu để có thể là đầu tư vào thành phố chúng tôi trong những cái lĩnh vực mà thành phố rất cần và các bạn thì rất có tiềm năng. So I know that here in the California delegation there is also a lot of enterprises coming to visit Da Nang City. So we would like to mention some key sector that we would like to focus on and attract investment. That is IT, the digital transformation, innovation, high tech, the airport and seaport. And I know that it is also your strength, the strength of California. And I hope that you can consider consider Da Nang as the destination for the investment in the coming times. And I hope that we can have further cooperation. Cái thứ hai đó là sau 3 năm bị ảnh hưởng đại dịch Covid-19, hiện nay thì có thể nói là chúng tôi kiểm soát dịch rất tốt và gần như là nó trở lại cuộc sống bình thường. Cho nên chúng tôi hiện nay là thúc đẩy về xúc tiến du lịch. Đây là thế mạnh của chúng tôi luôn luôn làm mới sản phẩm, và hiện nay thì cái lượng khách quốc tế mà nhắc là hiện nay là khách Hàn Quốc, rồi một số khách của châu Âu, châu Mỹ thì cũng đã trở lại Việt Nam. And you know, we have just got a huge impact from 3 years of the pandemic, but now we can confident to say that we overcome and control the pandemic and back to the normal life. That's the reason why we try to promote the tourism activity in Da Nang City. We renew a lot of tourism products to attract as more tourists coming to Da Nang as possible. And at the moment, we receive a huge flow of international tourists coming to Da Nang from Korea, EU, and also US. Cho nên rất mong ngài thị trưởng cũng như các vị là có cái giới thiệu để chúng ta thúc đẩy, xúc tiến cái khách du lịch từ Mỹ đến Đà Nẵng cũng như ngược lại Đà Nẵng đến Mỹ. So that's the reason why we would like the mayor can be a bridge and introduce the image of Da Nang City so that we can promote US tourists coming to Da Nang and vice versa, the Da Nang tourists coming to US. Chính quyền thành phố cam kết là sẽ hỗ trợ tối đa, đảm bảo quyền lợi, an toàn cho các doanh nghiệp của Mỹ cũng như là các cái nhà đầu tư, các cái dự án mà thành phố Auckland cũng như là Mỹ nói chung đầu tư vào thành phố, và cũng đảm bảo cho những chuyên gia, những khách du lịch của Mỹ nói chung và thành phố Auckland mà đến du lịch, nghiên cứu, học tập, làm việc tại thành phố Đà Nẵng chúng tôi. Cuối cùng là xin chúc ngài thị trưởng cũng như các vị trong đoàn công tác có thời gian nghỉ ngơi
làm việc tại thành phố Đà Nẵng chúng tôi nhiều hạnh phúc, và đặc biệt là các vị nên có cái sự trải nghiệm tại thành phố nhà tôi, như là cái vấn đề tắm biển buổi sáng, hoặc là ghé thăm Bà Nà Hills, hoặc là có thể nghỉ lại đêm tại Intercon, hay là một số cái điểm du lịch của thành phố chúng tôi. So finally, we would like to wish you all good health and have very enjoyable moment in Da Nang City. And we would like to suggest that please enjoy Da Nang. Please go to the beach at the morning, or you can visit Ba Na Hill, or you can have the night in the Intercon Da Nang to enjoy and to see Da Nang in your real life. Vâng, xin cảm ơn ngài thị trưởng và tất cả quý vị. So thank you, Mayor, and all the delegates. Thank you so much for having us here. This is wonderful hospitality, and of course, Madam from the Foreign Affairs, your greeting at the airport was terrific, and so thank you so much. And of course, Mr. Mayor, we are happy to be here. Da Nang is our sister city in the city of Oakland, and so we understand, well, it's my understanding. Well, let me go ahead and let the translator translate that first. Vâng, tôi xin phép cảm ơn ngài chủ tịch thành phố và tất cả các thành viên trong nhóm. Tôi thật cảm ơn và đã phi trường đón tiếp chúng tôi. It is my understanding that, we have started a sister city relationship since 2005. And I'll be the first to acknowledge that there hasn't been much energy in that relationship. But I want you to understand that is why we're here today, is to change that, so that we can reactivate and re-energize our sister city relationship. Vâng, tôi cũng biết rằng là thành phố Đà Nẵng và thành phố Oakland cũng đã có một cái thỏa hiệp bắt đầu từ năm 2005. Trong vòng 17 năm qua thì chắc chắn rằng cũng đã có một số những cái mậu dịch. Nhưng mà cá nhân tôi đến đây ngày hôm nay, tôi rất muốn là sẽ có những cái nỗ lực tốt hơn, mạnh hơn, chặt chẽ hơn để có một tương lai tốt hơn giữa hai thành phố. I am a daughter of immigrants. I am Hmong American, and I am the first Hmong American to be mayor of a large city in the United States of America. And that is something that I am very proud of. And not just that, but it brings the diversity to Oakland. Just like the many Vietnamese Americans that live in our city and in the Bay Area region. Tôi là người con gái của bố mẹ tôi là di dân, người gốc Lào, và tôi hiện giờ là người Mỹ gốc Lào, Mỹ đầu tiên trở thành thị trưởng của một thành phố lớn ở Hoa Kỳ. Và lúc tôi lên làm thị trưởng thì tôi cũng có cái hoài bão là bành trướng mọi dịch với thế giới. Nhưng mà cá nhân tôi là tôi muốn hướng về châu Á trước và Việt Nam là nước đầu tiên. And as a Southeast Asian sister, I am so happy to have met with so many wonderful people in our trip thus far. We have met with the Ministry of Investment and Planning, the Ministry of Foreign Affairs. Of course, we met with the Mayor of Hanoi and the Prime Minister as well too. And all of those meetings, I must say, have been, I felt, very successful. Chúng tôi bắt đầu cuộc tham quan Việt Nam tại Hà Nội, và chúng tôi được may mắn để gặp người lãnh đạo của Bộ về Đầu tư và Phát triển, người lãnh đạo của Bộ Ngoại giao, cũng như là Chủ tịch của thành phố Hà Nội. I do believe that there is a future with the relationship of Vietnam as a whole country, with California, specifically Oakland, in regards to, yes, innovation, yes, technology, yes, startups, and more so than that, the reviving of our sister city together to exchange for our students to have collaboration on education as well too. Và tôi cũng xin thêm vào là chiều hôm qua, chúng tôi cũng đã được hân hạnh được ngài Thủ tướng Việt Nam tiếp đón về vấn đề trao đổi mậu dịch giữa hai thành phố Đà Nẵng và Oakland. Tôi rất mong mỏi trong tương lai sẽ có thêm về lĩnh vực giáo dục để cho nhiều sinh viên Việt Nam có cơ hội đi qua du học tại California nói chung và thành phố Oakland của tôi nói riêng. Part of the very many reasons why I am here today is due to education. We know that we value education very much, and so I'm excited to see how we can partner to flourish that both in Vietnam and in Oakland and California at large. Và tôi ở đây ngày hôm nay
với phái đoàn vì chúng tôi muốn tìm hiểu thêm những lĩnh vực khác để hai thành phố có thể hợp tác, không những đối với Oakland mà với bang California và Hoa Kỳ. Oakland sits in the Bay Area region, and in that region we have over 6 million people. In that Bay Area region, we host and have one of the most impacted areas where we have Vietnamese Americans and businesses as well. In those the Vietnamese American businesses are very successful. We have some here with us today. And if you don't mind, Mr. Mayor, if I can introduce some of the people, if part of my delegation who would like to speak upon some of the things on which we can partner. Thành phố Oakland của tôi có khoảng 6 triệu dân, đặc biệt là rất nhiều người Mỹ gốc Việt cũng như người Mỹ gốc Á cư ngụ tại thành phố này. Trong số những người Mỹ gốc Việt, hiện giờ trong phái đoàn tôi có một vài người Việt Nam rất là thành công về lĩnh vực đầu tư kinh doanh tại Mỹ, và tí xíu nữa tôi xin phép được giới thiệu họ. So of course, Oakland is a port city, just like Da Nang, and so I would like to introduce the executive director, Daniel Won, who is the executive director of the Oakland Port. Mr. Daniel Won. Thành phố Oakland của tôi là một thành phố cảng, vì vậy tôi xin phép được giới thiệu người giám đốc của cảng Oakland. Mr. Mayor, delegation, thank you very much for your warm welcome. I'm Daniel Won, the executive director of the Port of Oakland, and we, like you, have run a seaport, and it's one of the top 10 container shipping ports in the United States. Kính thưa ngài Chủ tịch và tất cả các thành viên, tôi là giám đốc của cảng Oakland, và đây cảng Oakland là cảng thứ 10, lớn nhất thứ 10 ở Hoa Kỳ. We also have an airport, and in region we also, like Mr. Mayor said, like Da Nang, we are also a waterway, railway, airport as well. And the transportation hub is the Oakland, California, where we serve the region of the Bay Area, as well as Northern California and the Western United States. Thành phố Oakland của tôi cũng có cái phi trường Oakland, và Port Oakland chúng tôi là nơi mà rất nhiều những cái dịch vụ, rất nhiều những cái sự di chuyển đường biển xảy ra ở miền Tây nước Mỹ và miền Tây Bắc nước Mỹ. That is why we're also sister ports with Da Nang. Và đây là lý do chúng tôi rất mong mỏi có sự hợp tác chặt chẽ hơn và phát triển mạnh hơn giữa hai cảng Đà Nẵng và Oakland. We are also very happy to say that we sit in the center of innovation and technology. As you know, Silicon Valley is within the Bay Area. We also within Alameda County, which the supervisor is represented here. 1.7 million people. It is a center of innovation in terms of biotechnology, and we also have Tesla located within Alameda County. So it is the center of technology innovation in the Bay Area. Cảng Oakland thuộc thành phố Oakland là cái trung tâm cho sự sáng tạo về kỹ thuật cũng như kỹ thuật số, và hiện giờ trong đoàn chúng tôi có một vị là giám sát viên của Đại học Alameda. Tí xíu nữa là sẽ chia sẻ một số những cái vấn đề về cái sự phát triển trong tương lai. One exciting area of innovation, exchange of technology and investment that we hope we will explore with Da Nang is in the area of green energy. Kỹ thuật xanh là kỹ thuật mà chúng tôi rất mong mỏi được có cơ hội phát triển với thành phố Đà Nẵng. The federal government, the Biden administration, as well as the state government in California, are now investing billions of dollars in green technology, and the Port of Oakland will be a center of that development. Chính phủ của Tổng thống Joe Biden và chính phủ liên bang cũng như là thống đốc của California đã đầu tư hàng tỷ đô la Mỹ cho sự phát triển này, đặc biệt là cảng Oakland. We look forward to change of technology and investment. We understand Vietnam and Da Nang City region has great potential in green energy, especially in wind energy, and those areas are something we look forward to cooperating on a sister city and sister port basis. Chúng tôi biết rằng là Việt Nam cũng như Đà Nẵng
đã phát triển nhiều về công nghệ xanh, đặc biệt là công nghệ về gió. Và chúng tôi rất hy vọng trong tương lai sẽ có sự hợp tác giữa hai thành phố. Thank you very much. Xin cảm ơn. And of course, the importing, exporting, it goes both way. That's what I truly believe. Vấn đề xuất nhập cảng cũng là thành phố hết sức là quan trọng giữa hai cảng Đà Nẵng và Auckland. And so through that, it's my understanding as well too, that when we talk about investments, it's not only investments that come to the United States, but it's also the United States investing in Vietnam as well. Vì thế, không những là chúng tôi muốn có sự đầu tư thêm, có sự phát triển thêm đi về phía Mỹ, nhưng chúng tôi cũng muốn rằng có nhiều sự đầu tư và phát triển ở Việt Nam. And so I want to introduce to you Mr. Eric Larson. Mr. Eric Larson is the Senior Vice President of OAKAND Bank. Mr. Larson. Vì thế tôi xin phép được giới thiệu ông Eric Larson, hiện giờ là Phó Chủ tịch của Ngân hàng OAKAND Bank. Mr. Mayor, delegates, my name is Eric Larson. I'm a Senior Vice President with OAKAND Bank. I'm very blessed to be here with you today. My firm is a $60 billion publicly traded financial firm. Xin chào ngài Chủ tịch thành phố, xin chào tất cả các quý vị. Ngân hàng OAKAND là ngân hàng có 60 tỷ đô la trong tài khoản. We are very excited to support with financial growth and support financially with the Vietnamese-owned businesses in the United States of America, and I hope that they can come back and further promote trade and investment here in the port city Da Nang and Vietnam as a whole. Ngân hàng chúng tôi đã và đang giúp đỡ rất nhiều những doanh nhân người Mỹ gốc Việt có những sự phát triển đầu tư rất là lớn ở California và Hoa Kỳ, và ngân hàng chúng tôi cũng rất là sẵn sàng hỗ trợ những vấn đề đầu tư từ Mỹ và Việt Nam, đặc biệt tại thành phố Đà Nẵng. Like my associates have said, our bank is focused on four main verticals: clean tech, clean energy, agriculture, and health care. Ngân hàng của tôi là có bốn cột trụ. Thứ nhất là về kỹ thuật, thứ hai là về năng lượng, thứ ba là về vấn đề canh nông, và thứ tư là về vấn đề sức khỏe. OAKAND Bank is a proud member of the Vietnamese American Business Association, VABA. Ngân hàng OAKAND của tôi rất là hãnh diện là thành viên của Hội Doanh nhân Việt Mỹ, VABA. We pride ourselves on financially supporting Vietnamese American-owned businesses in the United States with the hope that we could help them grow faster, larger, and stronger, in the hope that they could do well in the United States, but also come back and make significant, meaningful investments here in Vietnam. Ngân hàng của tôi rất là hãnh diện đã và đang hỗ trợ rất nhiều vốn cho những người Mỹ gốc Việt để cho họ có sự phát triển thành công, và chúng tôi đang khuyến khích họ phát triển to hơn, mạnh hơn, để rồi dùng những cái sự thành công đấy, số tiền dư thừa đấy để tái đầu tư vào những dự án, những công trình ở Việt Nam. Mr. Mayor, delegates, thank you again for hosting us and our delegation, and I'm very honored to be here. Thank you. Xin thành thật cảm ơn ngài Chủ tịch và tất cả các thành viên. That it is incredibly important that there is foreign direct investments into Vietnam. Chúng tôi rất là hãnh diện và rất là nhiệt tình, rất là tâm muốn tiếp tục đầu tư vào Việt Nam. And so, Mr. Larson, if you can please pass that mic over to Mr. Ken Maxey. I would like to introduce the President of the Oakland Chamber of Commerce, Mr. Ken Maxey. Tôi rất là hãnh diện xin giới thiệu ngài Chủ tịch của Hội Thương mại của thành phố Auckland. Mr. Mayor, thank you very much for the opportunity to talk a little bit about Cảm ơn ngài Chủ tịch và tất cả các thành viên. the Oakland Metropolitan Chamber of Commerce. Our members are over 1,000 members. Businesses, small businesses. Businesses such as Airbnb, Clorox, Marqeta, Square. Oakland has become really a fintech capital in the United States.
And so we hope that we can bring some of these companies, if they're not already here, to make sure that we connect the dots. I represent a company called Comcast, NBC Universal, also a large company. But there's so much opportunity in the city of Oakland, and we are so grateful for this partnership in this sister city in Da Nang. Thank you. Hội của tôi có trên 1.000 hội viên, và hội của tôi đại diện cho rất nhiều công ty lớn như là Airbnb, Comcast, và với tư cách người chủ tịch của cái nhóm thương mại của thành phố Oakland, tôi sẽ tiếp tục cố gắng để có sự phát triển chặt chẽ giữa cái hội tôi với thành phố Oakland và Việt Nam. Xin cảm ơn. And of course, there is a son of Vietnam in the group as well too. This person that I will introduce is someone who is the epitome of a good example of what it means to grow up, hard life, but have made something of himself. So I want to introduce the son of Vietnam, David Duong, who has also have come back to create a business, a strong business in Ho Chi Minh City as well too. In Oakland, it is California Waste Solution, and he has California Waste Solution not only in Oakland but also in San Jose. So Mr. David Duong. Kế đến tôi xin phép được giới thiệu ông David Dương, là một người con của Việt Nam, là một người Mỹ gốc Việt, đã rất thành công trong lĩnh vực xử lý rác thải tại miền Bắc California, và cũng đã đầu tư một công ty xử lý rác thải ở thành phố Hồ Chí Minh. Xin mời ông David Dương. Mr. Mayor and all member of cabinet. Kính chào ngài chủ tịch và tất cả thành viên. Before I introduce myself, I would like to introduce the other three members on our delegation that have been forgotten to introduce. Trước khi tôi giới thiệu về tôi xin phép được trân trọng cảm ơn đã được có cơ hội này ngày hôm nay. With our delegation, there's Dr. Joseph Vando, who's also a professor of State California University. Tôi xin cho biết là người đang chuyển thông dịch tiếng Anh ra tiếng Việt ngồi phía sau và thị trưởng là giáo sư tiến sĩ Văn Võ, hiện là giáo sư của Viện Đại học California State University Sacramento. And there's Mr. Kenneth Johnson, who's a movie producer. Xin giới thiệu Mr. Kenneth Johnson là một người sản xuất những phim ảnh. And Mr. Joe Corona is California Waste Solution Business Development Director. Và ông Joe Corona là giám đốc của công ty xử lý rác thải ở bên California. Mr. Mayor, it's great to be here again. Ngài Chủ tịch, rất là vinh dự cho chúng tôi có mặt ở đây ngày hôm nay. The MOU that Da Nang signed with Oakland, that created by me. Cái MOU năm 2005 giữa Đà Nẵng và thành phố Oakland đã được chính tôi giúp để mà có được. When Prime Minister Phan Văn Khải was in the U.S. to meeting with our president, U.S. president, at the same time that we're using that opportunity to get Da Nang signing with Oakland, an MOU to be a sister city. Khi ngài thủ tướng Phạm Văn Khải thăm viếng Hoa Kỳ trong giai đoạn đấy, thì chúng tôi thấy đấy là một cơ hội rất tốt để có thể tạo điều kiện cho hai thành phố có sự hợp tác với nhau. Since then, I have been forgotten because no one contacted me to start, the relationship. But I thought that both sides, been working on it and get things that kick off. Kể từ đấy thì hình như là cá nhân tôi đã bị quên lãng chút, cho nên là cá nhân tôi không có được thêm cơ hội để mà củng cố lại cái bản ghi nhớ đấy. Since our newly, elected mayor, Sang Thao, she's got elected, and first thing is she focused in Southeast Asia, and mainly she think about me first, and think about Vietnam. Khi ngài thị trưởng Sang Thao được đắc cử vào chức vụ thị trưởng của thành phố Oakland, người đầu tiên mà
bà ta nghĩ đến là tôi, bởi vì bà ta rất muốn có sự phát triển chặt chẽ và mở rộng với châu Á, nhất là Việt Nam. So I hopefully at this, delegation, this visit, with our, newly, elected mayor, that we can get the relationship tightened up and improving and creating, more of, the relationship and trade for both cities. Chính vì vậy mà tôi rất là mong mỏi với chuyến thăm viếng lần này sẽ có những cái sự hợp tác chặt chẽ hơn, sẽ có những cái sự mà liên hệ mạnh mẽ hơn, để mong rằng là giữa hai thành phố sẽ có được những cái kết quả hữu hiệu trong thời gian nhanh nhất. I hope during this meeting, at the end of the meeting, both mayors will assign for committee on both sides that continue working and create, other activity or anything that both sides can work to make improvement of both cities. Tôi rất mong mỏi là trong cuộc thăm viếng ngày hôm nay chúng ta sẽ có một kết quả thực tế, là giữa hai người, một bên chủ tịch thành phố Đà Nẵng và thị trưởng của thành phố Auckland sẽ có một buổi lễ ký kết văn bản hợp tác với nhau. Dạ, cho tôi nói là tiếng Việt trong lúc này. Tôi mong muốn rằng đôi bên sẽ thành lập ra hai cái tổ, để hai tổ đó có thể liên lạc với nhau, rằng mình tạo cái quan hệ được tốt hơn và trao đổi với nhau những cái đoàn qua lại, để chúng ta có thể là gắn bó hơn và phát triển hơn cái tình chị em. My name is David Duong. I'm the CEO of California Waste Solution. Tên tôi là David Duong, tôi là tổng giám đốc của công ty xử lý rác thải của California. California Waste Solution established in San Francisco, Oakland Bay Area since 1983. Công ty xử lý rác thải California được thành lập từ năm 1983 và đảm nhận vai trò xử lý rác thải ở thành phố Oakland, San Francisco. And as of today, the Bay Area, we have three large cities. We call Oakland, San Francisco, San Jose. Ở trong Bay Area là cái vùng dịch có 3 thành phố lớn: San Francisco, San Jose và Oakland. Thì trong cái vùng dịch này thì Oakland là cái cảng biển, đại diện cho cảng biển. San Francisco đại diện cho tài chính và San Jose là đại diện cho công nghệ cao. Gia đình chúng tôi thì thành lập thì tới ngày hôm nay trong 3 thành phố lớn đó thì chúng tôi là cái công ty thu gom và xử lý cho 2 thành phố lớn trong 3. Đó là niềm hãnh diện của người Việt Nam ở tại vùng dịch. Và từ năm 2005 chúng tôi được mời về và cũng có đầu tư một cái khu xử lý rác ở tại thành phố Hồ Chí Minh. Hiện nay là chúng tôi đang tiếp nhận và xử lý trên 7.000 tấn cho một ngày cho thành phố Hồ Chí Minh. Và đối với chúng tôi thì tất cả ở Hoa Kỳ cũng như Việt Nam, chúng tôi luôn luôn thay đổi những cái công nghệ mới để cho nó phù hợp lại với cái hiện tại của cái nơi đòi hỏi, và nó hiện tại nó đúng với cái nền kinh tế mà mình có thể chi trả được. Và chúng tôi mới đây vừa ký thêm 2 cái hợp đồng mới của 2 thành phố đó, tức là Oakland và San Jose. Mỗi một thành phố gì chúng tôi có một hợp đồng trên 1 tỷ đô, và như vậy cho 20 năm cho mỗi một thành phố. Đó là chúng tôi đang xử lý. Đối với thành phố Hồ Chí Minh thì hiện nay đang kêu gọi chúng tôi là nên thay đổi công nghệ, và chúng tôi cũng đang cho thay đổi công nghệ. Chúng tôi chọn cái công nghệ là không phải công nghệ của một nước nào bán cho chúng tôi, mà chúng tôi chọn cái công nghệ dựa trên thành phần rác, vừa trên khối lượng để mình xử lý, dựa trên cái giá thành xử lý mà mình có thể xử lý được. Bởi vì nhiều thành phố không thể chi phí nổi cao, và dựa trên những cái đó để chúng tôi dựa trên cái công nghệ của Hoa Kỳ cộng lại công nghệ của Nhật, để chúng tôi phối hợp lại để ra một cái công nghệ mà chúng tôi nghĩ là phù hợp nhất cho cái thành phần rác và cái khối lượng rác tại thành phố Hồ Chí Minh. Thì chúng tôi sắp sửa nộp để trình cái dự án đó để thay đổi công nghệ theo yêu cầu của thành phố chúng tôi. Hôm nay thì tôi đến đây không phải để quảng cáo về cái chương trình công nghệ chúng tôi, tại vì chúng tôi biết quý vị cũng có những cái chương trình xử lý rác rồi, nhưng mà chúng tôi mong muốn rằng, thưa ngài Chủ tịch, là sau chuyến đi này thành phố tạo nhiều cơ hội để cho những người nhà đầu tư của Hoa Kỳ được đến và đầu tư tại Đà Nẵng nhiều hơn, và đặc biệt là tạo cơ hội
cho người Mỹ gốc Việt được trở về quê hương và đầu tư nhiều hơn ở tại thành phố Đà Nẵng. Bởi vì đây là một thành phố đáng sống và một thành phố mà chúng tôi luôn được nghe tới, không chỉ làm mà cũng nghỉ ngơi cũng rất là tốt. Cho nên tôi mong muốn rằng với cái phái đoàn ngày hôm nay thì ngài chủ tịch cũng như tất cả các quý vị ban ngành tạo nhiều điều kiện tốt để cho hai thành phố kết nghĩa và cũng như những nhà đầu tư được thuận lợi hơn trong việc đầu tư. Để tôi ngắn gọn cho anh em người Mỹ hỏi. So what I request asking the mayor and all department to allow and to give us an opportunity for all investors from US that can come and invest here in Da Nang, especially with the Vietnamese American come home and invest and help everyone to understanding and to invest to their back home, and all investors that feel comfortable to come here invest and enjoy the beautiful city with beautiful beach and the place that everybody think this is a place to live. Thank you. Xin cảm ơn ngài. Anh định đầu tư vào thành phố Hồ Chí Minh thì theo cái hình thức như thế nào? Dạ thưa, 2005 thì tôi được mời về đầu tư, thì chúng tôi đầu tư là 90 triệu đô đầu tiên, bằng cách là mình tự đầu tư hoàn toàn vốn của mình chịu trách nhiệm về cái đầu ra, chịu trách nhiệm về cái môi trường, chịu trách nhiệm tất cả những gì mình đầu tư, và với cái giá là đôi bên thương lượng với một giá là bao nhiêu tiền cho một tấn. Thì thoạt đầu thưa là gì, là hợp đồng chúng tôi là chỉ có 3.000 tấn mỗi một ngày thôi là thành phố giao, nhưng mà 2015 thì thành phố giao chúng tôi thêm cái khối lượng, bởi vì thành phố Hồ Chí Minh thấy rằng cái khu xử lý rác ở Củ Chi của họ là bị ô nhiễm, cho nên họ mới đóng cửa và cho chúng tôi nhận thêm. Và thưa, cái nơi chúng tôi đang làm thì chúng tôi thiết kế lúc ban đầu đã thiết kế là có thể tiếp nhận 10.000 tấn một ngày. Và cái công nghệ ban đầu thưa nó là vậy, với cái điều kiện là hợp tác với nhau, là đồng ý là cái rác giao về cho chúng tôi là sẽ phân loại rác tại nguồn và giao về chúng tôi, từ cái rác coi như cây xanh để chúng tôi sản xuất phân bón. Dạ, chúng tôi hiện đã làm từ 2005 thưa tới nay ạ. Dạ, thì như tôi nói thì hiện nay chúng tôi đang tiếp nhận trên 7.000 tấn một ngày để xử lý cho thành phố Hồ Chí Minh từ ngày. Well, thank you so much for that, and so I will hand it off back to you, Mr. Mayor. Xin cảm ơn ngài. Cũng thống nhất là theo cái đề xuất của anh Dương là sẽ có hai cái tổ. Bên này là giao cho Sở Ngộ vụ làm đầu mối. Bên kia thì nếu ngài thị trưởng thống nhất thì cũng sẽ thành lập một cái tổ bên kia để hai cái tổ trao đổi về chuyên môn, để chúng ta có thể là cụ thể hóa một số cái nội dung hợp tác để mà người ta làm hiệu quả hơn cái biên bản ghi nhớ năm 2015. Nếu mà cái biên bản đó nó bây giờ nó còn không phù hợp nữa thì chúng ta có thể thay một cái văn bản mới để cho nó phù hợp hơn. So I'm totally agree with the recommendation from Mr. David Young that we should have two executive teams from two cities to strengthening and tie up the relationship between two cities. In Da Nang City, we would like to assign to the Department of Foreign Affairs at the key contact point, and we also hope that the mayor of Auckland also assign some department and agency at the key contact point for the Auckland City. And the two teams will exchange a lot of information and further detail, so that we can specify the MOU on cooperation between two cities in 2005. And if we consider that this MOU is not fit with the current situation, we can renew and sign again another MOU between Da Nang City and Auckland. Absolutely. It is part of the reason why we are here today in Da Nang as well too, is for this renewed relationship, is so that we can create committees. And so I am dedicated to putting a committee together once we go back to Oakland
From on my side of the aisle, I will be appointing Sofia Navarra, who is our Economic and Development Director for the City of Oakland, who will be the point contact. Và thị trưởng của thành phố Oakland đã đồng ý thành lập hai ban. Lúc mà ta trở về thành phố Oakland sẽ chính thức là lên kế hoạch làm thế nào để thực hiện lời yêu cầu của ông David Duong. Thì sau khi họp đài, trân trọng kính mời bà thị trưởng cũng như các vị trong đoàn công tác dùng cơm tối với chúng tôi tại khách sạn Novotel, có thể bắt bộ qua đây thôi. So after this meeting, we would like to invite you all to the dinner with city, so we can discuss further. And it's the Novotel at the opposite sides of Da Nang Administration Centers. Tại cái bữa tiệc này thì chúng ta có gì chưa rõ thì chúng ta sẽ trao đổi thêm. And at the dinner, we can exchange further information. Thank you so much, Mr. Mayor. I would like to present to you a souvenir with most typical and famous landmark of Da Nang City, like Dragon Bridge and other golden bridges. And this is our personal gift to the mayor. Đó là cuộc gặp gỡ của hai phía. Một cách tóm tắt là hai phía đều rất mong muốn có sự renew lại, tức là hâm nóng lại cái quan hệ của hai thành phố để mà có thể mang tới những cái điều tốt hơn cho hai thành phố. Và một cách cụ thể là hai phía đã lập hai cái tổ của mỗi phía để có thể bắt đầu liên lạc với nhau để giải quyết những vấn đề trong những ngày tới. Could you please tell us your name and your position, please? Sure. I'm Kenneth Maxey. I'm the chair of the Oakland Metropolitan Chamber of Commerce Board. How do you feel today about the meeting between the two sisters cities, Da Nang and Oakland? First, let me just say this. This city, this country is an opportunity for Oakland, and I'm just so excited for the fact that we actually have this sister city in Da Nang. I think the meeting that took place today was the beginning of a long relationship that I believe our mayor and the business community of Oakland will be able to come together and really ensure that economic empowerment between the two sister cities grows expeditiously. What do you feel for the relationship going forward after the meeting today? We have a unique opportunity. We have the first Hmong mayor in Shang Tao, and she is really interested and wants to make sure that the business community is able to work with the business community here in Da Nang. And so I think that there's endless possibilities because we have a mayor that truly believes that Southeast Asia is an opportunity for economic empowerment, again, for the two sister cities. Talking about the opportunities in your position as a president of the Oakland Chamber of Commerce, what is your visions about the opportunities between the two cities going forward? Well, it's very clear. As the chair of the board of directors for the Oakland Metropolitan Chamber of Commerce, my goal is to ensure that we have economic growth. And we are one of the largest ports in the United States and one of the most significant regions in the world. So why not ensure that our sister cities, and particularly in this case, Da Nang, is lifted up and that we continue not only the relationship, but grow it so that both cities can prosper even more. As I understand,
Auckland Chamber of Commerce have some Vietnamese American members as well. What is your message to those Vietnamese Americans in Auckland as you are here, right here in Vietnam? I think the message is and shall always be that Oakland is a city for everyone. It's one Oakland. It's a city that's diverse, and that the Vietnamese community is hardworking, and they're thriving in Oakland, and that we need to make sure that they are engaged and involved when we talk about our sister city partnership with Da Nang. And so I look forward to the future of many Vietnamese Americans that are residents of Oakland getting more involved in this partnership. Last but not least, what is your action plan after returning from this trip? Thank you for the question. I think the main focus will be as we come to a closure of this wonderful trip is to come together with the mayor's office and ensure that we take our notes and then we follow up on those notes and create an action plan. So this is not just 1 week, but that it's a continuum of a conversation and also plans for the future of partnership through an economic opportunity that we believe is our port and of course Da Nang's port. Thank you so much for your time and good luck to the future of the relationship of your two cities. Thank you so much for everything you do. Chúng ta vừa mới có buổi tiệc do thành phố Đà Nẵng chiêu đãi đoàn từ Auckland và bây giờ thì chúng ta sẽ có câu chuyện với bà thị trưởng của thành phố Auckland, bà Sengtao. Today you are meeting your sister city. What do you feel about it? You know, it's beautiful to reconnect. The meeting I felt was very successful. There is a want on both sides, right? Both sides here in Da Nang and in the city of Oakland to really connect and rebuild and re-energize the sister city relationship. And so we're excited in Oakland to create a committee. And I'm hearing from the mayor of Da Nang as well that he will create a committee so that we can really look and take what we have already signed in 2005 to see if this is still a possibility or to make changes that are needed so we can continue to strengthen our relationships. So what is your plan after today's meeting with the sister city when you come back to Auckland? What is the action plans? Yes, the next step is really to have that committee be built in Oakland and then reach out to Da Nang and their leadership and then continue to have those conversations. Right after that, once we agree on what the comprehensive relationship would look like, then I envision that there will be a signing of an updated MOU. Also, yesterday you got a chance to meet with the Prime Minister of Vietnam. Tell us about that. No, it was a very great meeting. You know, I learned a lot from the Prime Minister. Not just that, but I think that there is a lot of room for relationship building between Vietnam and the United States, specifically California and Oakland. And so I'm very excited. It's my understanding he's excited as well too. And so I hope that in the future we can continue to have conversation. That is not our last conversation. That we continue to bridge those gaps, and not just that, but continue this conversation. It's been very productive. What is the most memorable, most impressive message that you hear from him? You know, I think that the most impressive message that I heard from him is that, you know, no matter which nation you're from, we are all partners in this life, and in order for us to reach the capacity in our goals, such as with climate change, we all have to work together, and it's important that we actually, you know, have positive dialogue, continued dialogue. You know, we know what happened in the past, but we move forward from that. We move forward from that and grow stronger. On your side, which messages that you convey to him?
my messages that I conveyed to him is that I 100% agree with that. You know, in order for us to actually be part of this human race together, that we have to continue to partner together. And so again, there were many different things that we agreed upon, and I'm excited to be in partnership. On the personal level, what do you feel about him after his speech, as well as the direct contact with him? Yes, no, I think that, you know, he has a very good soul and just a very kind person. And again, I'm excited to be working with him. My contact person is going to connect with his contact person, and we can continue this conversation. The trip continue with other places, but what you gonna say to your Vietnamese American in Auckland? Yes, you know, what I will say is that, you know, we need to continue to strengthen our ties in the Vietnamese American community, you know, and if there are businesses out there who are wanting to invest into Vietnam, that is a pathway, and that in the future when there are partnerships that's built, that there is a pathway for that kind of partnership as well too. Thank you so much, Mayor Town. Okay, thank you.